lâu đuôi tu chỉ lần cho ai đâu sẽ chơi chỉ đâu khó cho cơ sẽ tiến đây yêu cho tôi chỉ cha nhìn đây lưu sẽ gì món gì lưu sẽ cho nhau của mua cho đâu có được có từ mong chia mong có từ mong mua có ý tu chỉ lâu cũ lúc xiên nữ chạy bay say cho cơ cậu tia có từ chỉ cho lời có từ mong mua có ý lúc này lâu cũ lúc xiên nữ chạy bay mò đâu cơ sợ yo sinh cho có một gió tóc cứ ý lúc xiên thiên lý chu tao ý xiên lu chạy tung nô ở chạy tung sơ lò gió sợ lu xe yo mò đâu có bây giờ sống gì ấy thiên lý chu cho tao lu chạy tung nô chạy tung cha lo cho có chúng nó ủng hộ thiệt tổ trung cho ta chín nè phò cụ giờ niệm gì họ cùng giờ con dừng thiệt tổ trung cho ta chín nèวันนอสิลูเฮาสิเกตูปืออีตูตุนรอลูตุนดาลูตุยาวโอลุเนยกาเสียตู rồi sẽ hai tiếng của em mơ tai ở đâu chỗ lòng tôi đi cho từ trên ta mơ là cuộc tình gió suốt đã suốt ya qua cuộc cuộc một lo ý cứ cha tin lu chỉ đi còn luôn nên cho tin nâng cha bị con đã ha tin nâng của chúa tu kiết cả tu kiết cả ha cho cô tổ ca của châu pha tổ lo ba phó sẽ chia bao sẽ thua là đây thua thầy tê cô luôn nên nhau ban đi là đây rồi sẽ hai tiếng của em mơ tai ở đâu chỗ lòng tôi chỉ cho từ trên ta mơ là cuộc tình gió suốt đã suốt ya qua cuộc một lo phải muốn nhỏ không ngàn đu thì nhóm Mecca ở Canada lòng du cụ ca không lên một đêm của nhỏ rồi rồi sẽ hai tiếng của em mơ tai ở đâu chỗ lòng tôi chỉ cho từ trên ta mơ là cuộc tình gió suốt đã suốt ya qua cuộc một lo
nhớ rong say trong này thì cái tên là cha trong mọi thứ chùa nhớ tao vào tao chơi nu nói giờ lúc bao lì tì cầu gì trong om này có bao giờ nu tì bao là giờ nu Thursday là chắc cái của họ lử là lan lụa nhớ tao họ lu trong Minneapolis cũng biết của Michael giờ sinh ra của họ lử nhớ luôn trong Minneapolis lu chơi họ lử của neighborhood here community relations department của giờ tụ sở trên tại bây giờ mong lo giá là các mình thấy cái nhớ là họ cũng lu sùng can của họ lử là giờ thì cũng chơi của họ lử về họ program số hết cho nó giờ cái phương dư lòng the WIXK ý chí cho sùng tí lọ bạch chẳng thì này tiền cái lúc sau thằng chuột nhớ tầm trong Saint Paul đó trong lúc trong Minneapolis họ program cái sĩ ta số hết cho của luôn trong Minneapolis trong xe sẽ tao này cho nhiều gì thì này cho phương dư sau đó chỉ hay cho tao tao chơi một tao họ lử là giờ cho nhớ tao họ lử nhớ tao vào tao chơi là giờ thì có chừng nhon đầu rộng gì sai luôn luôn ấy có lòng biết thảo sao tung cho nó xí cái sao tung họ chờ này xóa lên sao tụ lần họ biết xí thảo xóa chùa nung nó biết xí thảo ở biết chỉ chân chân như xóa chùa ni do hay thì yo olicha utility trâu tê một công tê và họ lựa ba lựa dễ dàng cho công hậu là cho chờ và họ lựa ba và dễ dàng là cho neighborhood association khi lên đó này cho này và chỉ thế chứ đàn yo xí thảo cho ở tụ khoa chú sinh nhau đồ tao ít tu nhau tao luôn trong Minneapolis ya tu ít tu phong yêu vào the whole in the county ya tu neighborhood support specialist lúc bây giờ Victoria chỉ ta lên đó tu theo cho là ya thì tu sở chế lúc còn hậu John Area Community Council và who Audua thì chỉ ta lên đó ít tu ở bên sáng nhau tao luôn trong Minneapolis ya ít tu Paul và Mai Xiong là nhau tao luôn trong Minneapolis ya cụ bây tu họ chữ sáng chỉ ta lên đó và cho tu mua bà có giờ tụi chạy lụt số cho nó đó bây giờ nó chỉ nhẹ cho chỉ giờ thì nên mua luôn lúc xưa biết gì thà nên tao sẽ tông cho cú là tao được tụi sẽ tông được tệ giờ trâu y ở bê ở xa ở y bê xuân trâu y ở bê ở xa ở y bê xuân nên nên cú sẽ tông là tao nên xong đấy cho cú sẽ là tao ấy cú mà muốn để cho lụt cho lụt số cho là tao ấy 我做的那叫我牛只有对弄的对了họ cho thì nhiều họ rồi nó tôi thấy rồi cái tôi là tại tao có tôi nó biết gì thà số cho lúc nào giờ lúc chắc chắn tôi rồi rong thì lúc bao linh tu ba xong ban đồng ba má ban đồng nhất thông được để nó ta tỏ là especially nhớ lúc sinh Minnesota nó và cho long đồng ta tỏ là nhỏ ta tập pin chúa tuổi thọ cái sự chỉ kiến nó cái nhau đó biết gì thật rồi số của chúa nó biết gì thật cho thì có công tệ của họ lười thiết công muốn cho công hậu là giờ cho neighborhood organization là giờ công hậu và nhau họอยู่lúc dễ dàng họ luôn trong Minneapolis để ship của họ lười là giờ thì cái ban là ở trong để coi giờ đã chỉ là cái biết gì thật luôn nào因为要我了解目的了，好天了绕天的中绕，必须他说就了，一说梦，真到白梦世界嘛，找那些来梦，古龙白话买个也成呀，说懂得多要找一二八二下二一倍顺，找一二八二下二一倍顺，呀，叫个点呀，能赚呀好路，trong mình áp lực này mua chỉ cho sinh cho cái nọ cái học cái là lúa cái tu chân sự kiện tao cái yon theo họ lựa ra, cụ tôi là cụ ya thì nên chỉ bảo cụ chỉ bảo là cụ mà mua một thọ đó bây giờ họ lựa cái nhau luôn trong mình áp lực thì mình chỉ kịp ba trong này cho ôn nhiều gì 在当天用线路呢，order 天买天 Victoria welcome to Mang Radio WIXK to Victoria Audua and Mai 多的收获就呢 thank you so much for everything that you guys do for all of the residents in the city of Minneapolis and thank you so much for coming on Mang Radio to speak with our listeners in the city of Minneapolis who happen to be Hmong so thank you welcome 我叫做你错了说多了 nhớ họ luôn trong Minneapolis bên một xa chỗ luôn neighborhood công hậu là do xa chỗ lúc công hậu sai sửa bên sẵn hậu bên lưu dây dò thì giờ lên đó lúc nào bên thiệt sĩ thả so hạt điều lên đó cho công nó ba chi thì bên yêu một công là tao lý giả so starting with you Victoria can you help tell us and explain to our audience a little bit about who you are how you start working with the city of Minneapolis neighborhood and community relations ví dụ có Victoria khi đó bây giờ nghĩa sĩ cái nâng trà số hỗ trợ để coi cho linh tư coi cho họ lựa đó lúc trong Minneapolis này ví dụ tư là nhớ cho họ neighborhood and community relations department thì có thả tàu được bên Hi, thank you everybody. Thank you for having me. Appreciate that. My name's Victoria. I am a advocate
for youth and families. That's my whole career. I've done advocacy work, particularly under families and students in communities who have been underrepresented in the communities. And I am a North Sider of Minneapolis. I'm a mother, and I enjoy being part of my community. I like to get involved in different areas of the community, if it's education, if it's different economic development, youth type activities. I like to be involved in a variety of different things in the community. And when I actually moved into my home is when I learned about neighborhood organizations, because a welcome bag was brought to my door from a neighborhood organization. And that's how I learned my first thing about neighborhood organizations and kind of what they do, and what the services they offer. And so that is kind of my first introduction into neighborhood associations and organizations. Cú do Victoria. Cú với tôi advocate cho lùa thế cho chế nên nhớ cho họ nấu cú là một cú với tôi nhớ cho tôi nên nhớ cho sáng nó xài nữa cú nhẹ là một con tiền ba rây rò cú bảo cho còn họ ba rây rò nó thầu cú chỉ là một nhớ cho họ cú chỉ nó để lại tàu một cái nó còn tôi là cú thế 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 này bảo cho hay thì cho mua cho còn họ nó cú nhẹ một ba cho còn họ nó thế là một ba rây rò thế họ là một cho thế sẽ học mua nó chỉ thế này bắt đầu thế cụ hơi do tàu là không được cho họ lên cho mình beli nó thế. Thank you so much, Victoria. What John Victoria. Audra, can you help our listener know a little bit about you and what you do at the Jordan Area Community Council? Các bác khi mình chỉ đọc về Audra cho tất cả các kinh thì là nhớ họ Jordan Area Community Council này có họ đã chỉ nhớ đọc về họ ba làm việc sinh họ lúc giờ Minneapolis. I think you are muted. I'm muted. Here we go. Muted. I figured that out when Victoria pointed. I am. My name is Audua, and I am a Jordan resident. I have lived in North Minneapolis for 20 years, but I've lived in the Jordan neighborhood for 17 years, I believe. And I got started as being a board member. And I was board chair of Jordan Area Community Council for 5 years, and I just became executive director in May of 2023. Congratulations. Thank you. Still very, very short time. Say it again, please. I said it's still a very short time. Yes, but I was so when Kathy Spann left, she was the executive director, and I had to step up as being interim for a year. Yeah. And then we went to advertise for executive director, and the people that were applying weren't from the Jordan neighborhood. And as the board chair, I'm like, no, that's not going to work. We need somebody from the neighborhood. So, and I wasn't looking for a job, but because there was no Jordan residents applying, I said, well, somebody that cares about the neighborhood has to participate. So I told the board that I was going to step down as board chair, and I applied for the position. Nhớ cho cô yêu Audua, cô nhớ cho North Minneapolis tàu năng gấu lúc xong rồi, thì vấn đề là cô nhớ cho tàu Jordan tàu đi cổ xa xuống, cô nhớ từ board chair tàu chỉ lúc xong rồi thì cô vấn đề đó thì cô là thì cô nhận cô là một tàu thầu lúc chỉ thì xong áp hạ năng gấu bấy là một cộng đồng họ nó lúc còn đó thì cô vấn đề là mà Kathy spam nhớ tụ interim cho nên thầu nữa vấn đề nữa tàu nữa thì cô làว่าsắc hậu nữa là một tàu ít lúc xong thì là hơn thế nên là một họ chắc không lười nó chỉ là họ để là hơn thế sử dụng tụi nên nhớ cho Jordan là một nó thì cô theo họ là một Victoria, what are please help our listener understand what are neighborhood organizations in the city of Minneapolis? I believe there are like 70, but what are these organizations? Victoria,
cho con học ba biết sinh ở nhớ học luôn trong Minneapolis vẫn mua xa chỗ luôn đó nè你叫con học này họ con học đã chỉ có thạc hiện rồi này chỉ cái tên là số hơi chỗ đó bên What neighborhood organizations are, there are 70 recognized neighborhood organizations across the city of Minneapolis. Actually, in the city of Minneapolis, there are 83 neighborhoods. And over those 83 neighborhoods, there are 70 neighborhood organizations that represent those 83 neighborhoods. So there's some neighborhood organizations that have more than one neighborhood underneath their organization. What they are organizations that serve the community. They are laid out throughout the city by neighborhood. And they are run, they're nonprofits, they're 501(c)(3)s, independent nonprofits, and they provide services and programming to the residents of that particular neighborhood or surrounding area that they serve to meet their needs of those neighborhood folks. So it could be programming, it could be services, it could be activities, volunteer opportunities, but they are there to provide on the ground support and services for residents of their community. Mua nhớ cho họ luôn trong Minneapolis mà mua gì cho bé luôn này bữa hở nè để chìm mà họ mua xa chỗ luôn này bữa hở cùng hậu hay là một bát sới cho gì cho bé luôn này bữa hở đó họ nói là chơi ít lúc cùng hậu nữa nếu giờ là một bát tàu cho cha ít lúc này bữa hở cho cùng hậu nữa là một bát sới cho cái cho đỡ hay là một ít lúc cái cho ít lúc cho cùng hậu nó mà nữa nếu chỉ cho profit nữa non-profit nữa cho 501c3 đó thì là mua cho cái bát sớ là một chỗ nên nhớ cho họ lúc cho họ xử lý là một program là mua sẽ là mua họ mua cái bát đó chỉ là một bát cho nên nhớ cho họ lúc cho họ kia họ mua chờ cho nên tua họ là bát cho đó theo món tao có cái bát sớ cho là Victoria, what kinds of support and program services do the neighborhood association, neighborhood organization do for the people in their neighborhood? Hãy cho là cho con họ ba cho nên chỉ có tên cha bị sành từ tê khôn là tê ba bao luôn trong mình là cho họ lựa là qua thế cho cái ba một trâu cho là mình bị sành trong này chán lòng để cho con họ nó để có thả được bê cho nên chỉ có tên cha tập. So each neighborhood is independent and each neighborhood organization is unique to their neighborhood. And so the services are different depending on what the service needs are or what the residents want to see in their neighborhood. So you can have housing programming, things like down payment assistance for folks who are needing to have support to purchase housing. It could be housing support to be able to fix up housing or fix up different things at your house that are needed. Could be business support. Some folks have facade grants and things to help businesses be able to fix up their places and help them be more successful in their businesses. Some provide business support and technical support. It could be youth programming, providing youth employment opportunities. There are community gardens that happen to bring folks together to learn about food and growing food and building community. There's a vast variety of different types of services that folks can provide. Some do renter rights and provide renter resources for folks to know their tenant rights. It just kind of depends on that organization and what the residents are saying their needs are and how the organization just chooses to serve those residents. So there's a variety of ways that folks can do, and those just very limited amount of stuff that neighborhoods do. cho program nó chạy nơi ý lúc mà sợ chứ sáng trâu nữa họ chơi đây bởi là trở nên là nhớ đỡ thì cho cô hồ nó đây là một bát thôi trở nên nhớ rồi nhớ cho nó sẽ là tốt cần cái bát là một trâu khác thứ mua có bị sự là chỉ cho thì là mua cho program là một bát rồi và chỉ sau xử lý là một bát nâng thị nha down payment rồi thầu lợi dụ chỉ rồi chỉ lý là một bát thầu lợi kho và kho chế và ý cho họ muốn nha là một bát rồi la lụa là một bát là cỡ là lúc la lụa nữa lo tới ba mỗi rong thế là cỡ lúc chạy nữa họ rong tua ý cho họ là một bát rồi chở lụa ý cho còn họ xử lý là một bát chở lụa là một tu lúc rây rò lô
rồi giờ bác mua chợ lụa này chứ là mua hậu là bác đỡ tôi mà khơi chợ khi nhớ nhớ rồi chợ trên sông đỡ rồi giờ là họ mua sai sửa thì họ chờ là xử lý là mua recycle lên trên để cho họ kể là cái nó trên sông là đỡ hủ đồ dùng đồ tua mua thì cho chỉ là họ mua cho community garden còn này cho lỡ là một cho khủng nó chỉ là họ mua thiên nên là một 我对咯，然后没得空了，就了我这老娘是说我给了是得空了咯，这啊，只打的那事了哈，没得叫了么，那么人家给了么把车，那么做啥 technical support 呢，还叫了给了哈，也做叫 renters rights，就那么收发这来了，还得谁了么做介绍的家，nhớ trong là lúc ra giờ nó sẽ là tốn cần cái bá đi chả chỉ cho cổ nó là mà lên xe cho họ kể sẽ hơi liệu đi chả thế là một bá tàu thế là một bá sáu tàu lúc ra giờ nó rộng chả. Thank you, Victoria, or Jordan Victoria. Audrey, how does the Jordan Area Community Council works with the community and the residents in the neighborhood that you represent? I thought Lua Jordan Area Community Council 做好了，我那边被省呢，你好，我让你家 Audrey 个他们知道你这个等于差别到包上。So Jordan started in 1964, and their programming originally is around homeowners, right? So they did have the housing program, but what we have now is we do have the loans for homeowners, down payment assistance, everything that Victoria named, and we also offered, but we don't have a housing committee yet. Again, or haven't re-established our housing committee, but we're in the process of doing that. Also, block clubs. We do block clubs. We're in the process of revamping that as well. And so we have the community garden, where on 26 and Knox Avenue North. And so we just had we met our garden mother, Mai Xiong. This is what started our relationship with the Hmong residents. And unfortunately, she passed on in January. And now her niece, Mai, is and tell me if I'm saying this right, she is my Vino. Is that right, sister? Is that right, Vino? And they taught me that word the other day. And so we managed, so from April to October, we're going to have the garden. We're going to have events there. We are located on the corner of Penn and Lowry. And so now, because of everything that's going on with safety concerns and as far as, the shootings and the drug epidemic that is plaguing our neighborhoods, we are focusing on trying to combat that with Jordan Neighborhood Safety Alliance. And so we have started our safety committee back, and those meetings are on the third Wednesday, every third Wednesday, and then our board meetings are every third Thursdays, which is today is the third Thursday, so we'll be doing that tonight. And we're implementing a CERT program for a community emergency response team. So like when the tornado happened, nobody knew what to do. Well, we're getting ready to establish that back. Establish that, and then we do the opioid. We have Narcan and Naloxone. We do those trainings, and we offer a variety of events throughout the month. Bé lúc còn nó bé tí thổi xét cho bữa trâu chậu plau, thầu bé tí nó để bé là một nhân gia bí là một trâu chậu nên cho chữ chế mua cho program một bát rồi cho chữ chế, cái là một bát rồi để cho đi Victoria tao hỏi bé mua ta để program là một bát rồi cho nên dụ chế xử lý giờ nhiều đầu pay mà là cho bát rồi lỡ rồi để program là một bát rồi để nhiều rồi lỡ là một giải là một bát bát dụ chế rồi chỉ ta đi nữa xứ bây giờ chỉ mua khó lúc khó black club thế khó community garden khó nói khó nhớ rồi đó tất kỳ này của tôi thế nào It seems like we have a technical issue. Rồi bé mua ít kho chỉ nó ba là ba chỉ nó có là rồi có
có phần họ là pa Hear me? Can you hear me? okay yeah nó là Okay. I don't know when you started not hearing me, but more giờ chỉ xong là người tao sẽ tao thầu lối ý kiến tu nào là cái người họ nói họ thầu bé bí mà họ kể sĩ cho xong là muốn cho cháu máu nhớ cho nó cái thầu tất cả đó chỉ tao sẽ ta cái người tu mãi mãi họ làm mua Hello, thế bọn nó cơ thì chỉ có tao tiếp liền có tao tiếp liền này cái con nào bé mua thầu thầu lúc đó thì đâu là một cho cháu lúc cổ thì tu nè à thì bé ở vì thì họ sẽ cho nó bé họ mua cái sơ sinh cho cái nhá sinh rồi xử lý mua cái mua ship tour nữa他讲到的mà nâng sĩ mua những chua thì bé họ có tiền给掉了么thì thái可能了了么把我个人头可能么thì出出nuที่วันเสาร์ที่เป้เลยจะเป็นโมเกใช้ถ่ายแล้วมันจะขอ safety นะขอเกณฑ์เซ็งเนาะhọจะชวนนู้ต่อเสร็จที่เป้เราลูกเรียนจะเป้จำบ่มีมั่วเกใช้ถ่ายเขาเราเป้有ถ่ายแล้วมันจะเป้有เรามันเชียแต่ก็ปีว่าขอ cert program ด้วยเขาเนาะยังขอให้จะแต่เขาเกแล้วมันtới cho là nhìn chế bát ý bát nâng là một bát tới cho thì đầu tư mua thì giờ khổng quân sở như cho hồ dây dò thì bây giờ là một bí cho program là một bát rồi cho nâng ấy sĩ những chua thế mai có phần họ mai có mai có phần họ của cái nhá số hỗ trợ là nó có trong xe có tôi cũng biết số hỗ trợ nó kia cái tôi kinh nó biết cho nên chỉ cái tên là số hỗ trợ cái cầm về hoa mai nó sinh nó chỉ đến nhau họ tiêu của do máy sinh chiang của ổn định nó chỉ của nhỏ tòn trong nó Minneapolis đó ta chỉ nó chỉ của họ kia làm nhỏ cho bé và ông em bé nó ồ là nhất là tàu lúc xưa nhất là tàu North Minneapolis này có họ cái là một chỗ chùa cái sĩ cũng tên cho John Area Community Council thì có họ bảo lỡ tàu là một trong gia thiết tàu bị chơi trong là của bảo lỡ tàu mua ý xong tàu nó thì bảo lỡ này cho họ luyện này kia ok là gì vậy do mà cho họ cũng nhập po nữ cho họ cũng nhập po cái kia lần đó nó Minneapolis nó chỉ cái họ là một nhỏ dễ đại tế qua cho community này qua dấu nó tên đời này vậy chỉ nó bỏ đại tế phá chỉ có lý chỉ muốn nâng tuân thua chỉ nó sẽ sát qua ta chỉ nó chỉ bảo lời lú con hậu là qua cho tế nó chỉ nó phưng mua đó phưng lúa ý nguyên chi mình xin đỡ chỉ tao xong tao cá chỉ nó chili qua nè nó chỉ qua chỉ mua những từ bảo thì nó qua để tế chỉ nhỏ nhỏ chỉ là mặc kia thì để tế nữa cho tế con hậu nó chỉ mà đi bảo cho tụi nè lầu nè nó chỉ nè tụi nè lầu nè tụi để tế đỡ nó chỉ mặc kia chỉ nó mặc qua chỉ tí nó xong tao cá chỉ cũng mà đi cũng nè bao chỉ tàu nó mó nó chỉ tàu chỉ nó hạt tiền nhá cũng sa qua để tế nữa nói có bộ cảnh đó tôi này lâu nữa thả do nữa cả nó chỉ mỗi đâu có quay để cho ý công nhỏ gen nó thế tao nó chỉ cũng thế li rồi tôi này lâu ăn được nó có thả trên nữa thế li để do của qua là tao nó chỉ thế mỗi đâu của qua nè trong cái mà đó trong chấp lại chỉ có nhập bọn nó xia lại đó cũng nè mó trên nữa chỉ tao đó còn là trên nữa chọn chắc cái gì xia nữa trên nữa phân vào trên nữa chỉ tàu trên nữa có xe thầu lũy lính đâu và thì bé châu nó là đó nên tôi xia nè thì họ trong xe để họ để các tôi số hỗ trợ này tôi nói những cái tên chấp biết thả kia thì họ có hai nữa cái giờ này community garden nhau trong sinh trong Minneapolis là bây giờ nhiều cơ mà chỉ tại sao nó có họ chỉ uống cái tờ nếu từ muốn nhau vài ông mình là chỉ có họ chỉ uống cho thật tên được từ họ uống là của trẻ qua mà đó họ của tia do tia cũng nhớ để bé no là ở cho được cả chiều mỗi trâu để tụ qua vậy nên tia cũng chạy nhớ họ tư là do tia của tao xé một qua đó họ nước bỏ của qua cho té tao rong theo ở bên sông thâu lò mỗi trâu để tụ qua cho té nhưng mà qua cho tao no này rồi thì nếu mỗi trâu đó của qua chè của qua tao rau là rong cho giả là rong chè của tu lấy rong chè nơi nhà của tu linh đạo của qua là nơi dân cả nó chè của trẻ trả cá qua mà rong cơ mà giờ thì có cho như có cho như uống nó thế là gì à của
cho xong mà của tôi bỏ lại để chế phá ta kéo chế rồi có lý con cả một họ chỉ mua chỉ nói à ta chỉ xong ngày của là tổ kia chế có chó là của qua bây giờ của cho đò rau chứ theo của cho đi mong theo của cho tàu theo cho nên ốc là theo cho tàu hư tàu chạy theo tàu mò theo của cho ấy bất cứ theo chỉ cho nhau để tế chế lên từ nó là tôi để muốn nó đi là xứ mà nếu mà tuần đó cóอยู่อีปอว่ากูจ้าจะละสินอนะโอเคcho nên giờ cho community garden เขาหมายฐานนะจะ community garden program เนี่ยเลยกี่จะปูดเราไม่ไปแสงจอมเบตัวมัวอ้วนเนี่ยรู้จง Minneapolis วัดมัวเตลุลาย้อนนิวยอร์กดัชซีเราเมืองเราเลยยันดันจงแล้วอยากจะจูเดี๋ยวชิจูว่าเจชิมัวจีเจมัวจะล้านแต่ไฟตรงเนี่ยสิก็ต้องจ่าตื่นเขาจะคงหลงนอกว่าไอ้เขาอยู่ garden มันจีเลยเจเราเสด็จอ้วนเนี่ยจะเขาหมายฐานจะ要เขาเนาะ我做买，我做中式这来我搞成都是我做了，就必须他的这个马木，一边要的路，但他那些故事，大家能干了，OK？我立马。Audrey and Victoria, this question is for both of you. Either one of you, that's fine with both of you. Why should people consider getting involved in their neighborhood? 从那二零的是 Victoria 听 Audrey，要好我一考正出来，我那么被成有哈有。mua xe là một công ty của họ lựa là tiền một công cho neighborhood công họ là cho họ bị sản xuất nó là một ba nó vì lý do là họ dùng một nông nghiệp trong lý do trong nhiều cái tên trái là họ dùng một công cho neighborhood organization nó thì họ nên thạc cái đó bây giờ Victoria biết nó có vấn đề start with you Victoria. The reason why folks should get involved in their neighborhood organization is that the organization is there to serve the neighborhood. And so you are able to kind of create the change or create the visions of what you want to see in your neighborhood by participating in the organization. If you see a need, if it's you want to learn gardening or you feel like you're passionate about environmental stuff, getting involved. You might meet other folks who are also passionate about environmental health of our communities. And there's ways to get involved if you have passions around youth or want to use your skill set. Residents have many skill sets, and neighborhood organizations are always looking for your skill sets to be able to serve and help other people. It's a way to connect and be able to make friendships and be around like-minded individuals. It's a way to serve others. It's a way to build connection, to build community. Getting involved in a neighborhood organization also helps with safety. The more folks that you know in the neighborhood, the more ways that you connect with each other and make a welcoming environment. Other folks feel welcome as well. Being involved in neighborhood organizations is really an essential way to just be involved in your local neighborhood and local government. It's also a way to participate in civic engagement by joining boards or committees. It's just a really good way to kind of bring folks together and be able to serve other folks and just create a sense of community. So joining neighborhood organizations kind of play a vital role in different ways, and they it's just a really good way to create community and build community with each other. Mua đâu có học kế ní còn đâu giả cơ kia li nhất họ kế là một ô phong dư là một thì kế sĩ cho rong là một bát sấu choอยู่รู้ในบริษัทยูนิออนchoอยู่สาปอแล้วจีก่อนนึงหลงเลยอยู่สาปอยู่ปอตัวอีอย่างแล้วจีอยู่ต้องเกิดเก็บบาทเช้าเลยเกี่เราmộtอวดเกิดบาทโตใจอยู่เราmộtกลุ่มที่เรียนmộtอวดโตเต้นเด้อยู่สาปอจะtí rồi làอยู่สาเราmộtอวดเราเราmộtกลุ่มเท่าที่อยู่สาก่อนเนี่ยเนาะอยู่รู้ในบริษัทนั้นเนี่ยก็本地人呢哈用là một ôn chỉ là một bát đầu tiên đó là một bát đầu cho lúa rồi bây giờ thì cho nên mua cái chút gì đó chỉ là một bát nên là chỉ tôi bát thế tôi bát để cho nên chỉ tại nên đó sẽ là tôi phong dư tôi là một chơi cho nên nhớ rồi cái đó tôi có mua cái giải tạo dùng cho nên nhớ rồi cái đó thế thế thì họ kể là một cổng cho dù cho dù thì政府nhớ cho để nhiều lúc trong đó là một cổ chấm bôi nó cho committee nó nhưng mà nhớ đến đâu cho hậu kỹ là một ô là một bát sơ cái tàu cho tiến hành nhất là họ lúc của họ nhớ cho họ nhiều lúc này bảo
Audra, do you have anything you want to add? Yes. So, as Victoria said, that is a good way to get connected. Usually, people say, "Didn't nobody ask me?" Well, this is a way for your voice to be heard. It does build relationships. When I joined Jordan Area Community Council just as a member, that's how I got to meet politicians, the decision makers. I got to meet Senator Champion and Representative Fu and Esther, Representative Esther. That's how I got to know who to talk to as far as the difference between state and federal and county. I learned who makes which decisions by getting involved, showing up, going to meetings to see what they do. You get to know the difference in those three areas, which is local, federal, and state. Um, you do get involved in, like Victoria said, with the gardens and different things, because a lot of community neighborhoods have their own gardens, and so it helps in that. It helps with safety. It helps with all of that. But yeah, the biggest piece for me was to get to know who my the decisions maker were are in my neighborhood, in my for my community, for the city, state, and the county. Yeah, cái trong là Victoria hai mươi nhé họ kể trong cái là một我họ kể sĩ thì tao cho tin này là một cái有lúc说lúc tây họ nói有lúc说thế của nhớ trong là Jordan Area Community Council nó mà rồi nhớ tao ấy họ kể cho của là một chỉ cho nó chữ xử lý representative phụ lô là lựa chọn representative nhớ trong là thế họ kia tao đó của thì lúc sáng lúc trong phụ lô theo lúc trong nó lúc cho nên tươi cho là một dễ chỉ cho tây lúc đó我个有包着的nhớ trong này有ít lúc trong này thế有lúc cho trong phụ lo thế trong này họ有lúc sáng này cho nên tươi cho là một sẽ chỉ là là một我在对给在购买了么就那天là một thiên đồ cho đỡ chỉ tại nên là số là họ kể cho bây giờ cái community garden nó họ kể là trong nên là một sĩ sâu kể là một sĩ còn sĩ bảo và sĩ đầu phong yêu rồi là một ba đồ họ kể nhá sinh thì họ chỉnh chế nó chấp là của mà do là một cỡ theo bảo cho thì nên từ như cho là một ba我记得是做好俾做好做foi thì lúc sinh thế cho họ yêu chế cho I have one more thing to add, if you don't mind. I wouldn't have never met Chi or Mai. I wouldn't have that relationship had I not been involved. Because with Mai, because Mai is limited in her English, and I am definitely limited in my Hmong. Um, we have that connection because we do have interpreter, and now we have this relationship where when we come together to talk about the garden and do things in the garden, it's more like we're family, you know. And so for me, that I wouldn't have never gotten that experience and got to know anything about the Hmong culture personally if I wouldn't have gotten involved with. So it helps with relationship building and getting to know those in your neighborhood. thế của xã hải con gì thế chỉ tại nên là xứ là do thì cũng chỉ là một cổng thôi cho cổng hậu nhất cho họ cho cho đi nó thì cũng như chỉ mua họ học kể là muốn gì chỉ là muốn gì买đi nữa giờ cũng chỉ là một cổng nó hoàn cho nè chứ sáng mà giờ买vì tiền mua cái này chỉ bảo luôn anh kỹ rong họ cũng là của họ chỉ bảo luôn món rong cũng chỉ bảo luôn món này thì họ nói hết họ kể ở đâu đó bé là một số số ok giờ lấy ít trên nâng theo ở tàu đó của là một bao cho hải mông rong đùa do cái tiền của chị lòng on là của những người chỉ mua họ họ kể là một bao cho mông được tụi mùa mai để có tụi khi này các xã thì chắc kế là một công ty của họ lên đó cho neighborhood organization trong đi Audra lên đó để họ chỉnh chỉnh một nhà thiên nữa họ do ít họ của một nông thị lý trả tôiอยู่do ít tụi làm mới biết sinh nếu cứ dòng theo vì có qua con tròn là qua ít khó họ lượng nó bá chế nó họ bá tan cho bé ít cộng ít dễ trồng để nó nâng nhó cho nó là bì này nè chỉ tụi nâng dòng tụi nâng bé tụi nâng dòng này trả lại tua ta là nâng gọi là bé nhón tới cô chỉ mua chỉ theo nếu cứ ít khó trong cảnh dòng bá cho làm mấy bé sừng do nâng tư
xã tia đi cái ba nó là lúc của họ nó như ba lấy trong cơ tia do họ từ ấy sản ni là như một cái ban đầu cơ cho họ thế mà 我能到都 system 买了，都没买哇。我 ừ. 整到这时候就那天多那边是他天，其他人的天，早被压着整天，especially 还做 community garden 那，做的嘛么啊？Victoria, Victoria and Audrey, what kind of things can people, residents in the neighborhood get involved in the neighborhood organizations? Can you help us understand? ก็ในถาม就是说 Victoria 听 Audrey 听，对呀，我们这个等于叫变成。要好有路人上都讲到了好啊，路讲好，把你这个等于站了呢，也要对呀好路的只有我老都讲到。You want me to go first or Victoria? I can go. Sorry, either one. Yes, you go ahead. Okay, so everything that Jordan Area Community Council, and we always say Jack. So when we say Jack, people think we're actually talking about a person, which we kind of are talking about a person because Jack has its own being, and so we offer anything that we offer at Jack is free to the community because we get funding. We get funding from the city and we have grants. So, like I said, we have monthly events. We offer traumatic bleed once a month. We have CPR training once a month. That's all free. We have Narcan trainings, recycling trainings. We have our food bank. We have bingo for all ages. I mean, everything that we offer is totally free to the community for people to get involved, for people to come for their voices to be heard. Our safety committee meetings, if people email us and tell us what the issue is, the police MPD, the relationship that we're reestablishing with MPD, they can do that by coming to the safety committee so we can know what's going on. The board meetings, we always have something to eat. Because of who I am, we're always going to offer some type of food. We got snacks up the yin yang here, and then we give away for the winter time. Even though we kind of didn't have a winter this year, we had supplies, survival kits. Again, we're starting up the CERT team, looking for members, people to be involved in that. So everything that we have is free. Everything that we have is for the community, and everything we have is so to help to serve the people in our community and surrounding areas to give back so they can give to someone else as well. Hi, I think you are muted. Có muted rồi. Sorry. Chưa chắc. Bé hay nhớ trong the Jordan Area Community Center thì bé họ hay cho hay thì bé chỉ lo luôn hay thì Jack nó để cho thằng nó chỉ bảo nó chỉ là sao thì Jack vậy thôi tin này thì chỉ mà Jack nó như đỡ cho ya cho lúc community cho họ dễ cho là bé tôi cho ya một bát cháo cho lúc dễ cho bé tàu nhia là một tàu lúc cho là một bát bé mua nhia grad là một bát chỉ bé hoàn tàu ya là một bát nữa rồi bé mua training rồi bé mua còn đi tàu ý cho tàu ý lì bé mua CPR training ý cho tàu ý thì bé mua Narcan training rồi bé mua recycling bé mua cho phụ bên này nên muốn cái rau món đó rồi bé mua bingo đó nên tôi sẽ cho trả cho nhà bé tôi chỉ要找sự việc bé đầu tiên như thế nào là một ba bé mua cái safety committee giờ thì nên từ mua đó chỉ là xã hội cho bé cho họ bé chẳng sẽ cho họ kể là một mua kể thì tôi trong cha một cho tôi chẳng sử dụng cho họ luôn trong Minneapolis mua đó chỉ là họ đầu tua hay khía tua cho bé thì hay mua vì để mua của mà bây giờ mua rau món nó sầm mờ tại vì nó thọ bây mua tới cái thì nó tại vì nóซื้อthọ trên tôi nó là bây giờ mua cho survival kit nó mua tới bố trâu nưng cái tại sao nó bây giờ tiền nưng là một cụm đó bây giờ sợ thì nó bây giờ ô cho nhà là một mua bố trâu cho tí nưng còn lại theo liệu họ mua bố là một tàu trâu lưỡi tụ. And I forgot to add, like us on Facebook because all of our events are on Facebook, and we're in the process of revamping our website. But anything you want to know about Jack is on
our Facebook page, and it's the Jack Jordan Neighborhood Facebook page, not the Jack staff. So there's a distinction. So please come join us. It's all free, and like us on Facebook. tại nên là sư là một nhiệt bé cho nhớ cho họ Facebook muốn tao trả tao giờ nhớ cho họ nên một là một số phải sửa lại nhớ cho họ thì để nhớ họ Jack Jordan neighbor chỉ họ Jack cho team nè cho bố cho nên là một cùng họ là một nhiệt cho biết cho ta tạo là một kho biết họ website nữa còn nữa biết họ Facebook page nữa còn nữ dùng đồ多天 Thank you so much. Anything else you want to add, Victoria? Victoria, có một ya lu kan si do khó Audrey có thata. Yeah, I also just one of the reasons why folks should get involved in neighborhood organization is that in order for an organization to run, it needs people. And the neighborhood organizations are mostly volunteer led. They might have some staff to do some admin stuff or be executive director to direct the work, but it takes people to run the programs. It takes people to be able to, provide these services. The events that folks see, I mean, some neighborhoods all they do is events. So some folk, if you have music events, you might have live on the drive or cultural dancing or different types of youth programming or kickball events. There's all kinds of different things that are happening, but those take people to be involved in doing so. So in order to make sure the services are happening, programming is happening, it's events that you want to see are happening, folks really should be involved because it takes people to make it happen. So if things are dwindling in your neighborhood, it's probably because the capacity is dwindling. And so if you want to kind of increase the capacity, get involved. And that's one other reason why to get involved. And also it's a way to connect with the city. A lot of the organizations, they are independent 501(c)(3)s, but they also get contract funding from the city of Minneapolis. And so with that comes communications from the city to the organizations about what's happening. The organization bring information back to the neighborhood team and to the city. So we know what's happening on the ground. So it's a great way to build communications, build engagement, to learn what's happening, to shape some differences, things that happen. Neighborhood organizations also are a good place to do organizing. Things happen in the communities that the city might have coming down, like the blue lines coming through, or different projects are happening. And it's great for neighborhood organizations for you to be involved so you know what's happening. If there's going to be something happening at the school down the street where they're putting in, at a park or something where they're going to switch out a pool to a different splash pad feature. Well, it's the neighborhood organizations put that out there to the community to get feedback, to be able to see if the community wants this or doesn't want those things. So it's really great to be involved in a neighborhood organization because you get to decide what you want for your neighborhood and what's best for your neighborhood and can organize around those issues. So there's multiple reasons to get involved in your neighborhood organization. do cơ mà ôi khó chỉ là như vậy tốn cần tin là một theo là một tới hậu lực theo đi tiệt tới rồi như mới tới cho nên hậu lực cho họ từ khi mà như vậy tốn cần cho nên là một bá hoặc theo cho công trình nó còn theo đi một tổ rong rồi xử lý tới điện sinh lo cho cái là một bá rồi cho lúa lo xôi nhà thì tốn cần nên tốn cần cho nên là một bá ở đó thì như bây giờ tôi cần này trong là một giờ thì có xã bỏ đất chi trừ sĩ nè thì có chủ đó là một cổng ga ôi có thể là một cổng tẩy tông rồi thế thì bảo là giờ tôi cần cái đất chi lẩu thế thì tàu giờ có cái trong là một nhớ sĩ đồ trong này thì tôi cho lúc rõ thế do tan thôi cho cổng nó mà nó do phải ở sĩ túy thì nhẹ nhẹ qua nhẹ thì đó là nó thấy khó cái là một cái chỗ luôn cho mình Minneapolis là một chỗ cho rất là đó là một cái thiết tạo ra cái sự chỗ luôn nó hay là một trong cha rồi tận đây thế cho con họ nó thấy khó cái là một sự show ok là thế nên là một cái sự show tàu yêu tập bảo nó chỉ chủ sĩ là cái tàu thế đó chủ sĩ xử lý thầu thế hay cho thầu một điều qua gặp lưu lại là một chỗ họ đâu chỉ tại nên là sự là hay là sự công ty欧洲就講好咯，個有啲你學包佢哋，得住女有出息，有啲包錯啲就處理頭嚟麼一路把大啲呢上落冇我都叫 splash pad 就係，就咩冇跳線嘅先咯，
rồi有天你họ bảo trợ了做lên đó chỉ nên đến nơi theo một số được sẽ là họ xả đi trả cho đi trả theo nếu như họ chỉ dùng là một ô chỉ là cái chỉ là một cụm cho hỏi theo là một bát sới tàu thế thì ô tàu dùng một Victoria, can you help our listener understand if they are interested to be involved in the organization and they're like, okay, I want to run for the board. How do they run for the board and what does a board member do? Victoria, cái kia điểm, giờ thì ít tu nhiều cái tiếng cha sa thì ô cú yêu công đó cho không hậu yêu bác lên mà biết sự của chuyện này thế, giờ cú yêu run là giờ cú yêu sĩ tu mu rõ hậu lu, hay là cái mà cái này chấm board, thì我做好了的动 board 呢，还要好了也好了用家，他个他的nhiều cái tiếng cha biết đâu. Well, so each neighborhood is a 501(c)(3). So because you're a nonprofit, and by law, you're governed to have a board of directors to govern the organization. And so the board of directors are the governing body of the organization that oversees the big picture of where they want the neighborhood to go, the structure of the organization, the finances of the organization, the legalities of the organization, and they're the governing body for the program and services to be had and making sure that things are transparent and meeting the needs of the residents. Each neighborhood has board elections. Each one is different because each one has bylaws that are independent of each other. But in order to run for a board election, board seat has to be open. So it could be in a cycle, could be 2-year cycle or one-year cycle, depends on the organization. But you would contact the neighborhood organization, perhaps maybe go to an annual meeting, which is where board elections happen, and let the organization know that you are interested in running for the board. You see that there's a seat open. They have a process of how you get involved. If you nominate, there's a nominating process. Each one is different. But it's definitely go to the neighborhood organization and say, hey, I want to run for the board. I want to be part of this. I want to help govern. I want to help oversee where this organization is going. Attend annual meetings. Each neighborhood has to have an annual meeting, which is board elections. Actually joining on Neighborhood Day. We have Neighborhood Day that's coming up. It's 1 day a year. This day will be May 11th that we are hosting Neighborhood Day, which also we're asking folks to do board elections on that day. So it'd be great for you to reach out to your neighborhood organization and attend one of their events and to see if they're having a board meeting that day. That would be a great day to get involved. And if not, but they still have an activity, that's a great way to join, get to know folks, start to kind of get your feet wet, and then perhaps learn more about the organization and figure out if joining a board is something for you. But there's different board roles and responsibilities are to govern the organization and making sure that it is ethics and financially healthy and is providing services and programming to the neighborhood at the large level is what neighborhood board folks do. họ cho họ bỏ nó mà nó file one c three nữa chỉ lấy những chỗ mỗi ấy họ ý lúc còn nó mà những chỗ mỗi bao bỏ là một chữ sai sửa lúc còn hồng đó là một sai sửa cho để sai sai cái lúc còn hồng một cho khán từ lo sai sửa cho nhiều tiền nhất là lúc còn hồng lo sai sửa sai giờ mua cho program này chỉ là một bát ở đó là một bát sau đó trở nên nhất là lúc còn hồng lo giờ đi chạy thế là một bát tàu đó là như là một我咁先都摸学片来吃了嘛，都讲摸呢，说到对那人家好咯，在上头了么我到一顿摸，但是嘛要有了么我领导呢嘛，啊，就要做到么一路一靠 position 来的起呢，你叫nó chỉ cho ở xong, tí cho nó chỉ nửa giờ nhớ trong là không buồn đó, thế là họ chắc chắn là một theo ý từ buồn là nữa họ ít lúc giờ rồi ít lúc theo một cùng là cho annual meeting một cùng ngày sẽ xuân đó là thả sẽ kia đó là báo hay tiệt yêu xã là một theo ấy thông buồn mình bảo nhất là họ theo vì để cho lúc của họ nhà mua nhà họ kể để sẽ yêu chủ đó cái thông tin này là mình có lâu rồi do sẽ lúc nữa lúc còn nữa sẽ lại theo một lý giải rồi là có xã là một ba có xã là một ấy thông tin là một chữ sẽ xuân cho chẳng buồn nữa để là một ba cho là theo thì xong nó biết họ community neighborhood day nó chỉ yếu cho lúc chỉ liền thích cầu ý nè cho nên là xong thì bé ổn nè tôi cũng cho giờ để lúc đó cho là họ chỉ muốn cái sao là cái sự thả cho nó là họ
là mình nông sẽ hơi thầu tôi theo là mình chia là mình theo là thả cái bảo cho mình nếu có hồn dùng mình chỉ theo ấy theo để bảo tiểu để trả theo kiểu là một cục tàu theo lúc chấm bùa là mà nữa là mà quá ô cả lúc có nó một tàu dùng nữa mua nhiêu tiền là một tàu thì tàu tây program nó thế có ô cả một kiện chân chân kiện dùng như đó. Victoria, you talked about Neighborhood Day. That's very important. May 11th is coming up. And can you share when did Neighborhood Day start and why? Có thứ thả cho the Neighborhood Day lúc chỉ định vấn thi cầu y nó đúng không tao plenty of things happening on Neighborhood Day. If you could share a few things that would be happening and why people should participate and when did this Neighborhood Day start? Thì có thứ thả cho the lúc Neighborhood Day you biết đầu tư là vì cho biết cho nên chỉ có tên tra theo giờ ít họ trong rồi chỉ tên cho tôi một công thế nếu họ biết họ tư lời là nua neighborhood day hoặc lúc chỉ li vấn đề cầu ý này có thản gì đó có theo hoàn ở chỗ này ở lên thả được bên là long sẽ có này có này chỉ có tên là cho tiếp bao tôi một công and both of you and Audra feel free to jump in. Start with you, Victoria. So Neighborhood Day actually came as a city council directive. City council directed the neighborhood organizations to have one annual day to host board elections. And that was to increase civic engagement across the city. So we have, hundreds of thousands of people in the city of Minneapolis, yet less than 1% of folks are involved in neighborhood organizations and boards. So that came as a city council directive to have one unified day across the city to do board elections. That began, the first Neighborhood Day started in 2022. So this will be the third year. So we just get ramped up. Neighborhood Day, folks can host board elections, but also other neighborhoods choose to keep their board elections on the days that they have already done it. Some do it in the fall. So instead they host a neighborhood event. So Neighborhood Day is an event activity across the city where neighborhood organizations are hosting either an event, an activity for folks to come on out, to be able to get engaged in the community, get engaged in the organization, celebrate the work that these neighborhoods are doing, because neighborhood organizations do great, great work, and do really cool, wonderful things. And it's May 11th, and each organization has, different times of doing their stuff across the city, but we're hosting an event May 11th, which is Saturday. Some events and activities are happening. There is a kickball event happening up at Weber Camden neighborhood organization. So that should be really, really fun. There are tool swaps for gardening. Folks host, Follow does that every single year. People do gardening cleanups and community cleanups. People have done youth summits and activities for youth to come together and be able to have their voice and make sure that they are getting their needs are met. There's just a variety of different activities, music, there's different activities for folks to come together. Folks have done ice cream socials. Folks have done different food events to bring folks together to come on out and kind of get to know each other, potlucks, that kind of stuff. There's a variety of different activities that are happening throughout that day. But it's a great day for folks to really come outside, get to know your neighborhood organization, get involved in it, and for neighborhood organizations to really celebrate who they are and what they do. So it's a really important day to come on out and really engage in what's happening and make some new friends. Neighborhood Day nó mà nơi như mua này cái chúng nhớ được lúc rồi nó mua chân bùa phá này tức là mà mua ít cho chạy ít phần bùa cho tin này tôi cũng thấy nó thì cho City Council thế li họ để gặp là một chỉ đi nu annual day nó ấy cho xong tôi xin chỉ ít rồi họ cho cái cho nó cho cổ họ nó cái lời tôi ấy thế li của cái tin này tôi cũng thấy dùng trong đùa vì thế nên chỉ tôi trong chỉ thấy thôi lú nó chỉ được biết thôi xong ốp hai này gõ ó xong nó chỉ hơi xong thi bé ý cho nó chỉ lấy ô kia họ election board lấy là một thì tối kia họ election là một sai chấm board chia ấy cho nó chỉ lấy ô cho thầu lấy khoai trong lúc chơi nhau là khoai ô là xử lý thầu lúc chơi lon đồng bóng đây lúc chơi nó chỉ ô cho cho tiếng nên cái lời tua cái lời sợ lời tua ấy tôi sẽ cầu ok tua mua cái trong xe là tôi cái xong đó cái yêu nhau lúc chỉ thì mà thì cầu ý nè cho lúc này này bảo số lúc chơi xong đó mà nhà mua nhà ít kho nhà mua bí nhà số một giờ
nhớ xử lý nhất trong the Weber lúc còn hồi lúc này bởi Weber nó lấy mới kho kickball mỗi cho chỉ là họ xí lông tê khứng khổ xí qua tây lộ họ ý cho lỡ yêu mua tê khổ là cho chở lúa xử lý cho youth summit tê cho chỉ là họ qua ban đua là tàu ban đua thì tê cho là họ qua tê cho họ chơi đồ năng một là muốn nói cái nàyว่าxí lộ mua nên đâu trả nên đâu giả đâu là ua là một mua ua cái trở nên tua tới tua cũng cho cái là theo lý họ bảo cho để cho cổ hậu nhất họ cho nó họ dùng để trả. Thank you to Audria, Victoria, Wachodo Mai, Pa, Solinsoto. Thank you so much for taking time off your busy schedule to be with us. That's one thing. Yeah, Victoria, go ahead. Okay, one the last thing is just that if you're looking for more information on Neighborhood Day, you can go to the city webpage at minneapolis.gov /neighborhood-day. And there you can go and see what the neighborhood activities are. There's a map, integrated map on there to where you can see and click on and see what neighborhood organizations are doing. And you also can find your neighborhood organization through the city website as well. Thank So you. if looking for more, that's the way to go. Thank you. 有啲呢條啲啥幫助係做下啲 neighborhood day，因為啲嘢冇多好。Minneapolis 路 website www.minneapolis/neighborhood day。因住個嘛冇殺到那個嘛冇 show 到呢啲係有啲啲啥包啲好嘅實動到個啦到。Victoria, is there a phone number that they could connect with you if people want to know more? Victoria, sorry, I'm muted. Yeah. They can contact this. I guess they can contact NCR, but I'm not. There's not really or 311. 311. We'll let you know they who the NCR who to satong tao it's a payment at 3 o'clock right now. Thank you so much to Audria. Again, great job. Thank you for everything you do at JAG to help all of our residents. I think your story should go on the NCR newsletter. Your story with Mai and Chi, and that's got to be highlighted. So thank you so much. I'll talk to Rebecca on that. Joe, thank you to Victoria as well, and Mai, Audra. Thank you so much for coming on Mang Radio WIXK. 你这个等于讲星期六天我就北马基多旅路在用字，他跟你说到几点了很严重，星期六，拜拜。